say. It felt like I knew that I always loved you. From the moment I heard your name, say for ain't that this way. We got that on your trong đời. Yêu anh ước muốn bấy giờ ngày đây rồi. Dù cho trái đất có vỡ đôi, rồi bời để anh được thấy em luôn mỉm cười và hãy luôn siết chặt tay nhé, mà khó khăn cùng đương đầu một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Now everything was perfect, I knew this love was worth it. I'm a miracle in the making. Until this world stops turning, I'll still be waiting to make that vow that I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. Chỉ cần mình cùng bên nhau, bao gian nan sẽ qua. Sẽ mãi luôn che chở em cuộc đời mãi sau. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do. 'Cause I love you, love you. I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. We're shining like a diamond, just look at us now. I wanna hear you say. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Đêm năm mới, ngày làm thơ, thương rồi nhớ mà có sao lòng thần thờ. Yêu là cưới, trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi lánh, chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo, anh cắm câu, tính toán trong đầu, nhật quyết đón em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Giang nhét sắp sân, không khí tăng hôn linh đình. Ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên. Nhậu sáng đêm, rượu năm lít bia năm chục lon. Đồng phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi. Thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo măng ăn, không là tiêu. Anh em chi cốt, đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình
lại từ yêu đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, cày bên em luôn luôn có anh. Thề một câu khi yêu là cười. Đến mau ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu. Hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng lắm. Coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Nhất của hai gia đình đây thì họ cũng đến đây để có thêm xin phép quý vị họ được trai chúng tôi được chủ nhà để làm lễ thay mặt họ nhà gái này chân thành cảm ơn mẹ và nhà trai và xin muốn cái gì là đồng ý cho họ nhà gái. Tài gái sắc đôi mình là nhất, làng trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều già ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo quay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Quý vị, tôi cũng xin được giới thiệu, tôi là bác của chú rể, xin được đại diện cho nhà trai cùng đến dự tham dự lễ hội hôm nay. Có đây là ba chú rể ở đây, xin giới thiệu đây là như là ông nội của chú rể và là hai bà cô, một là bà bác của chú rể cùng số anh chị em cùng đến tham dự trong buổi lễ ngày hôm nay. Dạ. Kính thưa ông bà ông nội, bà ngoại cũng như các cô cậu cùng gia đình, cũng hai cháu Vũ Trường và Cẩm Nhi qua thời gian tìm hiểu yêu thương nhau và đã đi đến kết hôn và được sự đồng ý chấp thuận của hai bên gia đình. Hôm nay đã chọn ngày lành tháng tốt để tổ chức lễ vu quy cho hai cháu. Vâng, theo phong tục tổ tiên ông bà để lại, hôm nay gia đình họ nhà trai chúng tôi cũng đem đến đây một số sinh lễ, trước hết là dâng kính ông bà tổ tiên, sau nữa là trình diện đến ông bà cha bác họ nhà gái lễ vật để xin hỏi cưới cháu Cẩm Nhi làm dâu con cho gia đình và nhà trai chúng tôi. Xin quý vị chấp nhận cho. Ba đại diện họ nhà gái được sự ủy thác của hai đứa em đại diện với gia đình họ nhà gái thì xin đồng ý chấp nhận cái lễ. Thì bên nào nhà trai tiến hành làm theo cái lễ theo cái thủ tục. Dạ. Theo xin mời dẫn cô dâu ra để dạ. Đến đây trước hết là một mâm bánh hỏi, một mâm chầu cau mở hết ra luôn hai đứa mở hết ra. Trái cây
Vâng, và tiếp theo là một mâm trà rượu. Vâng, cũng để cũng trình bày thêm cái việc là vì là hai cháu là hai bên gia đình cũng đã đồng ý sắp xếp cho chúng tôi được đón dâu ngày hôm nay, nên hôm nay chúng tôi cũng xin trình lên quý vị cái lễ đón dâu. Trước hết là một mâm xôi con gà, và tiếp theo là một mâm chầu cau và tiền, như ông bà xưa nói là chúc phúc cho đôi bạn trẻ. Phút giây mong chờ ngày hôm nay đến rồi, lúc em thức dậy lòng bỗng thấy xôn xao. Ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa đời anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi, mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi. Niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rồi, nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe. Nghi lễ hôm nay thì tôi cũng xin trình đến vị đại diện cũng như quý vị là cái số tiền nạp tài trong cái ngày quy hôm nay. Xin rồi, okay. Dâu gửi vào cầu cho mẹ. Cảm ơn bà ba và ba mẹ. Cảm ơn bà. Cô bác, dạ, hôm nay có buổi lễ cũng như buổi vận đầu họ nhà trai đã đến để làm lễ tục và làm lễ theo cũng tốt đẹp trọn vẹn. Thì trước thay mặt gia đình cũng cảm ơn bên họ nhà trai, chúc họ nhà trai được dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và sự được bình an. Và bước tiếp theo thì giờ bên họ nhà gái, ông bà cô bác gì đó có cho quà hai đứa cháu gì đó, rồi xong xuôi rồi cho kỷ niệm hai đứa cháu ngày vui của hai cháu. Chỉ muốn nói một điều, lấy anh đi để thôi đường về cô liêu. Bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời, mình cưới nhà anh với em chỉ cần anh thôi. Yêu anh mất rồi, chưa bao giờ sinh ra để thành đôi. Đừng ngại ngần gọi tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chẳng chờ gì chồng ơi em đây, chẳng chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay, mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Đi em còn chờ gì? Hôm em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn năm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau, bên nhau đến khi bạc đầu, mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Cần có nhau. Đừng ngại ngần gọi tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cứ
hơn hôm nay mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Bà và cô con cháu là ông là cũng tặng hết rồi, bây giờ trước bây giờ bên hồi nhà trai thì anh cũng biểu sinh sao đó à. Rồi cũng để tiếp theo chương trình, cũng như là trong cái lễ hỏi vô quy đã xong à, tiếp theo chương trình thì chúng tôi cũng nãy cũng đã trình rồi, là chúng tôi cũng xin được phép đón dâu à, xin quý vị cũng cùng với phái đoàn hồi nhà trai chúng tôi à, cùng đưa cháu dâu Cẩm Nhi về bên gia đình chúng tôi, làm dâu con cho gia đình bên dòng họ anh em gia đình chúng tôi. Dạ. Xin ông bà cha bác như mọi người mọi nhà gái cùng tháp tùng với chúng tôi. Dạ nhất trí ạ. Dạ. Chờ đợi em mấy sao để mau được giàu lên, nhờ người mai mối để gước em về môi tôi, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nửa năm ráng sang năm, mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trong đời anh hứa sẽ không hai lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng dinh qua gấp dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khó. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm ca bầu trời để cho em thấy không chơi dơi. Quý vị cùng theo phái đoàn chúng tôi
đưa cháu Cẩm Nhi về đến gia đình chúng tôi. Thật là niềm vinh dự rất lớn cho gia đình. Tôi xin quý vị ngồi dùng trà nước và cũng tiếp tục theo nghi lễ của chúng tôi bên nhà trai chúng tôi. Anh có phát biểu gì? Dạ, cũng nhất trí theo theo đại diện của hội nhà trai, theo cái lễ theo hội nhà trai. Dạ. Dạ, xin mời quý vị dùng nước, dùng bánh rồi chúng ta tiếp tục bắt đầu. Xin mọi người chúng ta cùng hợp ý với gia đình. Nhân dân cha và con và thánh thần. Amen. Cầu xin Chúa thánh thần người thương thăm viếng hồn con, ban xuống cho con hồng ân chan chứa, trao dồi cho đáng ngồi thánh đường. Nguyện xin Chúa ngôi ba hoài nghe lời con thiết tha, tình thương êm ấm hộ con ngày đêm, luôn thân xác hồn chẳng lan ơn thiên. Lạy Thiên Chúa là cha và là cha chủ của chúng con, kính trình ông bà tổ tiên, kính thưa quý vị họ hàng hai họ và quý bà con thân thuộc xa gần. Hôm nay gia tộc chúng con rất vui mừng đi đón một người con về làm dâu con trong gia đình này. Vậy chúng con xin trình diện đôi vợ chồng mới này lên Chúa và các bậc tổ tiên. Xin Chúa thương chúc lành, xin các bậc tổ tiên chứng giám, xin bà con thân thuộc cùng hợp lời cầu nguyện cho đôi trẻ được sắc cầm hòa hợp. Xin Chúa tôn đổ muôn vàn phúc lộc xuống trên gia đình mới này để họ luôn sống trong tình thương của Chúa. Xin cho đôi vợ chồng này luôn hòa thuận yêu thương nhau và biết hằng tuân theo ý Chúa. Xin cho họ biết chu toàn bổn phận của mình trong gia đình và góp phần làm rạng rỡ gia phong. Xin Chúa cũng thương ban muôn ngàn ơn lành cho đôi bên gia đình chúng con, để mọi người trong hai gia đình thông cảm và hiểu biết nhau hơn, cùng nhau xây đắp cho gia đình mới này ngày một bền vững và hạnh phúc. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Amen. Mẹ ơi, đời con dõi bước theo mẹ, lòng con quyết noi gương mẹ, xin mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Mẹ ơi, đường đi trăm ngàn nguy khó, hiểm nguy dâng tràn đầy đó, xin mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Xin vâng, mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Hôm qua hôm nay và ngày mai, xin vâng, mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Mẹ cầm cây, hai đứa kia. Hôm nay tương lai và suốt đời. Hôm nay chúng ta vui mừng vì hai cháu Vũ Trường và Cẩm Nhi vừa xây dựng một gia đình mới. Niềm vui này cho chúng ta thấy công ơn của ông bà tổ tiên, những đấng sinh thành và dưỡng dục các cháu. Chúng ta xin Chúa chúc lành cho đôi tân hôn này, để nhờ ơn Chúa trợ giúp đôi tân hôn này sống sao cho vẹn chữ hiếu với ông bà cha mẹ và làm rạng danh tổ tiên trong gia tộc này. Cây có cội, nước có nguồn, con người sinh ra có cha có mẹ. Trong ngày hôn lễ của hai cháu Vũ Trường và Cẩm Nhi hôm nay, chúng ta xin Chúa thương chúc lành cho gia đình mới này, để các cháu biết sống xứng đáng là con Thảo trong gia tộc. Sau mỗi câu sướng xin mọi người đáp, xin Chúa nhận lời chúng con. Yêu mến và kính trọng ông bà cha mẹ là giới răn Chúa truyền dạy mọi tín hữu phải tôn giữ. Chúng ta cầu xin cho đôi tân hôn biết sống xứng đáng là con Thảo đối với ông bà cha mẹ, những vị còn sống hay đã qua đời. Xin Chúa nhận lời chúng con. Sống hòa thuận và giữ gìn gia phong là cách biểu lộ lòng biết ơn đối với tổ tiên. Chúng ta cầu xin Chúa cho đôi tân hôn luôn yêu thương nhau, biết kiến tạo gia đình hạnh phúc và sống hòa thuận với mọi người. Xin Chúa nhận lời. Ăn quả nhớ kẻ trồng cây,
Chúng ta cầu xin Chúa thương nâng đỡ chúc lành và trả công bội hậu cho những người đã dày công giúp đôi tân hôn này xây dựng một gia đình mới. Xin Chúa nhận lời chúng con. Lạy Thiên Chúa là Cha rất nhân từ, Chúa hằng chăm lo săn sóc chúng con. Chúa đã ban cho chúng con tổ tiên và ông bà cha mẹ như những mẫu gương của đời sống gia đình. Xin thương trả công bội hậu các ngài thay cho chúng con, và xin cũng thương chúc lành cho đôi tân hôn này. Xin gìn giữ họ trong mọi hoàn cảnh đời sống để họ sống xứng đáng là người con thảo trong gia tộc và được hạnh phúc trong gia đình mà họ xây dựng. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Xin Chúa ơi chúc lành rồi bái cho đời cha mẹ của con. Công ơn là như núi non dưỡng nuôi con bao ngày buông tròn. Con xin đến trong đời an vui nhờ có ơn trời và ơn cha mẹ. Xin cho cha mẹ con sống mãi tình son của Chúa Trời, cho con giữa gia đình cùng sống theo tình người con ngoan. An vui cũng như đau buồn luôn đẹp tấm lòng mẹ cha. Ai qua là bao chốn xa thấy đâu vui cho bằng mái nhà. Ngoài con lớn con rồi ra đi lúc cánh trăng trời đâu xa vô bờ vẫn nhớ đến tình mẹ cha. Xin cho cha mẹ con tâm hoài tình son Chúa Trời, cho con giữa gia đình luôn sống theo tình người con ngoan. Xin danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Và nghi thức tạ Thiên Chúa và kính nhớ tổ tiên đã xong. Thì, trước hết thì xin giới thiệu ông rồi. Mời ông như ông nội của có chúc mừng trước. Thưa là với tính cách gia đình là ông trong dòng họ, nhưng với tính cách về tinh thần là đỡ đầu cho cháu bố của cháu bố của cháu rể hôm nay, thì ông cũng thay cho ông bà của các cháu có chúc quà tặng các cháu nhé. Hôm nay có một cái kỷ niệm lớn thì là bố nó có cái riêng tặng cho nãy. Ngày vui của hai con, bố chúc hai con sống với nhau, thương yêu nhau trọn đời.
When you said
whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. Carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Lời đầu tiên tôi xin phép được đại diện cho hai họ
xin được gửi đến quý ông bà cha bác, anh em bạn bè cùng các thân bằng quý hữu xa gần lời chúc sức khỏe và lời chào nào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, hai cháu Vũ Trường và Thành Nhi có một thời gian tìm hiểu yêu thương nhau và đã được sự cho phép của hai gia đình đã chọn được ngày lành tháng tốt là ngày hôm nay 6 tháng 1 năm 2024 để tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Vâng, một niềm vinh dự rất lớn với gia đình, hai gia đình chúng tôi đã được đón tiếp quý ông bà cha bác xa gần đã cùng về đây chung vui với gia đình, hai gia đình chúng tôi chưa được ngày hôm nay. Vâng, là một niềm vinh dự rất lớn cho gia đình chúng tôi. Chúng tôi cũng không biết nói gì hơn, chúc thịnh năm mới, kính chúc quý ông bà cha bác một năm mới tràn đầy sức khỏe, công việc làm ăn được luôn thành công tốt đẹp. Cuối cùng xin chúc cho hai cháu Vũ Trường và Cẩm Nhi trăm năm hạnh phúc. Chúc mừng cho tình nghĩa thân gia ngày thêm bình trọng và kính chúc cho quý vị một bữa tiệc ngon miệng. Xin cảm ơn. Để nói rất là chân tình quý vị đại diện cho hai họ rất là bất ngờ đã được đến tất cả quý vị lên phía trước sân khấu chúc phúc cũng như làm dấu của anh và uống trong buổi tiệc hôm nay. Xin kính chào kính mời ông Trương. Vâng, trước khi khai mạc với anh, tôi xin tổ chức cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc, quý ông bà cha bác ông gia cũng như quan viên hai họ được lớn hơn mạnh khỏe và hai tình nghĩa phu gia được đầm ấm thân thiết với nhau. Thưa quý vị, trước khi khai mạc bữa ăn, chúng tôi xin phép quý vị cho phép về mặt tôn giáo chúng tôi được khai mạc bữa ăn về lễ nghi tôn giáo của tôn giáo chúng tôi. Xin mời quý vị thông cảm. Cho nên cha và con và thánh chúng ta, amen. Lạy Chúa, xin Chúa chúc lành cho chúng con trong bữa ăn này và hai gia đình, hai họ của chúng con họp mặt ở đây trong tình yêu thương của Chúa, nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Con và thánh thần. Amen. Xin cảm ơn tiếp lời chúc phúc của ông Trương Tề cùng làm dấu của anh đồng trong buổi hôm nay. Cũng xin cảm ơn hai vị đại diện rất nhiều. Một lần nữa xin thay mặt hai vị đại diện để cùng bước vào đại hội. Và sẽ đây xin thay mặt cô dâu chú rể hãy cùng tiến đến để các chiếc khăn tình yêu cho ngày cưới này. Xin thay mặt cô dâu chú rể. You're always on my mind, all day just all the time. You're everything to me, brightest star to let me see. You touch me in my dreams, we kiss in every scene. I pray to be with you through rain and shiny days. I'll love you till I die, deepest sea, widest sky. The beauty of the love, peace, rainbows everywhere we go. Cho em một
gần bên anh. Em như sao trái tim tôi hồi gần bên anh. Em như sao cảm xúc rung động. Cầm tay anh, trao em ánh mắt ấy ngại ngùng là vì ai, là vì ai. Gần bên em, âu lo tan biến trắng muộn phiền. Gần bên em, ngọt ngào như những giấc chiêm bao. Nụ cười em, cho anh bao dấu yêu nồng nàn là vì em. Là vì em, hãy hứa bên em đêm ngày sớm hôm chỉ mình em. Hãy hứa bên em cho dù thế giới ngày mai đổi thay. Hãy nắm tay nhau đôi mình đến chân trời yêu thương. Để trái tim chung nhịp đập có nhau ta cùng say. I wanna be a love, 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 love. I wanna be a love, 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 love. I wanna be a love. Trái tim